Hello and welcome to another video by Johnny. Chào các bạn vào video khác của Johnny nha. So in this video, I will correct the writing for my students. And this is Cambridge 14 Test 1 Writing Task 1. This is class IELTS 40. So this is the first time they do this kind of writing. Đây là lần đầu tiên lớp IELTS 40 bắt đầu làm cái writing luôn á. Và sửa là hôm nay mình sẽ sửa bài Cam 14 Test 1 Writing Task 1. Okay. So I have given them two kind of videos. One video is to show them how to deal with this test 1, and another video is to correct the writing for my previous students. So they have to watch those two videos first before they tried to write this one. Mình đã đưa cho các bạn học sinh của mình hai loại video trước khi mà các bạn bắt đầu viết, đó chính là video hướng dẫn cách làm cái writing test 1 này. Và một video khác đó chính là sửa bài của cái lớp trước đó. Các bạn phải coi kỹ rồi mới đặt bút viết bài này. So hopefully they do not make as many mistakes as first timer. Hy vọng họ không phạm phải nhiều lỗi những người mới bắt đầu mà. Okay class, have you watched both of my videos before you did this writing? Class? Yes. I can see, I can watch it. Yes, I know, Mr. Vũ, you did. But how about the other people? I need to know. Thầy cần phải biết các bạn khác có coi kỹ cả hai video trước hay không? Trước khi làm bài này hay không? Hello? Tùng, Đức Phúc. Em chưa xem trước. There you go. That's why you're gonna make mistakes a lot. Chắc chắn sẽ phạm rất là nhiều lỗi nếu mà không chịu coi. Okay. How about Phúc? How about you? Chưa có hết thầy ạ. Nữa. Rồi thầy đã dặn thì phải làm ơn làm cho nó kỹ. Ok, còn Ngọc Thuận, did you? Okay, of course. Em coi rồi hôm nay nhưng mà em chưa có làm. You missed the deadline. Okay, fine. Okay, you will have to do task 2, okay? Do not miss again, okay? Yeah. All right, now. Okay, so we have a writing task 1. The charts below show the average percentages in typical meals of 3 types of nutrients, all of which may be unhealthy if eaten too much. Mấy cái biểu đồ bên dưới này nó chỉ được cái tỷ lệ phần trăm trung bình trong những cái bữa ăn điển hình của 3 loại chất dinh dưỡng. Tất cả mấy dưỡng chất này có thể là nó sẽ không có lành mạnh, không tốt sức khỏe nếu mà ăn quá nhiều. And of course, task 1, you always have to summarize information by selecting and reporting the main features. And you have to make comparisons where relevant. Task 1 lúc nào cũng đòi hỏi là so sánh, cũng đòi hỏi phải tóm lược thông tin quan trọng, lựa chọn tường thuật những thứ ý chính thôi, và so sánh nào liên quan thôi nha mọi người. Cái nào nhỏ nhỏ xinh xinh đừng nói, cái nào quan trọng hãy nói. So this one, average percentages of sodium, saturated fats, and added sugars in typical meals consumed in the USA. So that's America. The United States, the United States of America. Lúc nào cũng có the nha, ở đây nè. Cái nào mà nó tạo thành một cái nhóm lớn, ví dụ như the European Union, the United States of America, the UK. It's the UK. Cái nào được tạo thành bởi những cái thành phần nhỏ hơn nó đều phải có the đằng trước. The Philippines tạo thành bởi 7.000 cái hòn đảo. The Philippines is made out of 7,000, more than 7,000 or 8,000 big or small islands. Alright, this one. Tỷ lệ phần trăm trung bình của cái natri nè, sodium nè, chất béo bão hòa nè, và đường được thêm vào trong những cái bữa ăn điển hình được tiêu thụ ở nước Mỹ. So you can see here, sodium, saturated fat, and then sugar. This one is breakfast, bữa ăn sáng nè. Lunch is this one, bữa ăn trưa, dinner, bữa ăn tối, và snacks, ăn vặt. Alright, so let's look at their writing now, Mr. Vu. So first person, okay, the pie chart illustrated. Tại sao lại dùng thì quá khứ đây? Why do you use past tense here? So we have 3 pie chart actually. So
Thực sự là có 3 cái biểu đồ bánh lận. So the 3 pie charts. So the pie chart, you can say the 3 pie charts or you can say the pie chart. It's fine. But this one illustrate is in present tense, okay? Cái chỗ này là cái từ này phải dùng trong hiện tại đơn nha. Because look at the essay title, they give you in present simple. Cái đề bài nó cho mình ở thì hiện tại đơn thì mình cứ viết mở bài hiện tại đơn thôi. Tại vì viết lại đề bài mà. Try to give the opening in the same tense as the essay title, okay? This is simple present. The average proportions, những tỷ trọng trung bình of 3 categories của 3 hạng mục. Nutrient standards, những chuẩn dinh dưỡng ha. Những chuẩn dinh dưỡng có bằng chất dinh dưỡng không? Nutrition standards is the same as nutrients. There you go. You do not need to change everything here. Không cần phải hay cái gì cũng thay đổi đâu. You don't need to do that. So sometimes when you paraphrase, the meanings can change. Okay, so be careful. Đôi khi là mình paraphrase có làm cái ý nghĩa nó bị thay đổi, nên phải cẩn thận nha. So nutrition. Oh, sorry, nutrients, not nutritions. Nutrient mới đúng, dưỡng chất. In typical meals, okay. Maybe harmful to health, gây hại sức khỏe. If overconsumed. Yeah, eaten too much mean overconsumed. Very good. Bị tiêu thụ quá mức, okay. Overall nhìn chung thì sao? Saturated fats. It's higher at dinner than at any other meal. Những bữa ăn khác, plurals. Other meals. While added sugar is eaten most in snacks. I think it's better to say added sugar it's found most in snacks, because you don't want to say again like consumption, eaten or something like that, right? Because if you eat those things, it means you can find them in those food. Mình không muốn lặp lại cái chữ tiêu thụ hay ăn uống gì cả. Mình có thể nói là bây giờ tôi tìm thấy tôi tiêu thụ nó ở đó, tức là nó nằm ở trong cái thức ăn đó, trong bữa ăn đó. So while added sugar is found. It's found most in snacks, for example. Okay. It looks like you mentioned the biggest thing, the thing with the biggest percentage. Giống như là Vũ đang nêu cái nào mà nó có cái tỷ phần trăm cao nhất vậy đó. It's actually okay. It's a good approach. Một cách tiếp cận khá ổn. Firstly, sodium consumption. The consumption of sodium and sodium consumption. Okay, this is good. Flexibility in the way you write. Có một cái sự linh hoạt trong cách viết rất tốt. It's highest. It's the highest. At lunch. And the second highest. Nó phải có the nha các bạn. Because higher, the highest. So you have to have the before that. The highest and the second highest. The. Nhiều thứ nhì. What? What's the lunch nữa vậy? Mr. Vũ, what's lunch again? And the second highest, where? Breakfast với lại là cái đầu tiên là breakfast. This is okay. Sodium consumption is highest at dinner, mới đúng? At dinner. Yeah, at dinner trước. Yeah. At dinner, and the second highest at lunch at 43 and 29% of total sodium per respectively. Ok, chỗ này dùng respectively phải có dấu phẩy này nha. Xong rồi respectively. You need this comma here, okay? And then respectively. Yes.
Rồi nêu hai hạng mục ra, xong rồi nêu hai con số ra, ok, và dùng chữ số phẩy respectively này, chính xác. Okay, you mentioned two category and you mentioned two numbers. You need comma respectively to if you want to say that they follow that order. Nếu mà muốn nói nó theo cái trật tự đó phải có phẩy respectively. The percentages of these types of nutrients. So this type of nutrients means sodium. Very good. Một cách để mà viết nói giảm, nói tránh ra cái chữ sodium. This is a way to avoid having to say the word sodium again. Good, good, rất tốt. At breakfast, at lunch, the same. Thay vì nói chữ the same, cái từ đó kém sang lắm luôn á. The same is like very spoken language, you know. So use the word similar. Yes. Similar. Or is there any other way? Equivalent. You know equal, right? Equal is a verb. Equivalent, it's an adjective. It's a higher band score adjective actually of the word equal. Equal can also, it's an adjective as well. Yeah, you can use this word this way. Both at 14%, okay. Nó có sự so sánh giống nhau là được, hoặc là khác nhau bao nhiêu đó là được. If you have a comparison, is it similar or is it what is the differences in the other category, trong hạng mục khác? Nó là những hạng mục khác, tại vì nó có 3 thứ lận mà mình nói sodium rồi thì hai cái còn lại là số nhiều chứ. So there are 3 categories actually. So you mentioned sodium, so here saturated fat and added sugar becomes categories with S, plural. In the other categories, cái sự tiêu thụ, sự đưa vào cơ thể, saturated fat intake also is the largest. Cái này thiếu hoài nữa. And the second largest at lunch. Sorry. Making up 37. Nói theo kiểu này cũng được. Liệt kê từng cái bao nhiêu phần trăm ha. Nhưng mà no, I think. But you mentioned the second largest, the largest, that's comparison. Nếu mình kêu là nó cao nhất, cái cao thứ nhì đó là một cách so sánh rồi. So that's a comparison when you say the largest, the second largest, the highest, the second highest. So it's actually good. Đây mình đổi thành greatest cái lại the greatest. Yeah, you can say the greatest, the second greatest. Yeah, why not? Or the biggest, the second biggest. Ok, cái chỗ này nếu mà không muốn lặp lại cấu trúc respectively nữa, mình phải dùng cái mình có thể dùng cái tính từ của nó, mà tính từ thường nó được nghĩa danh từ nằm đằng trước danh từ. So here, if you don't want to repeat the same way respectively, you can use the adjective way, making up a respective. Okay, I have to mute your microphone now, it's so noisy. Making up a respective 37% and 6%. Bây giờ cái dạng tính từ của chữ respectively nó sẽ nằm đằng trước cái danh từ nào đó. Danh từ là cái này nè. This is the noun that you are trying to use the word respective to give information about. Cái danh từ 37 và 26% này là nó được bổ nghĩa bởi cái chữ respective ở đây. Tính từ. Making up a respective 37 and 26% of total saturated fats. Okay, the proportion of this kind of nutritious standard. Chuẩn dinh dưỡng nó kỳ cục lắm. We never say nutrient as nutritious standard, you know.
proportion of this kind of nutrients. Tỷ trọng, những cái tỷ trọng của cái loại dưỡng chất này. Tại vì câu trước đó mình đang nói về saturated fats, cho nên là câu đằng sau người ta cũng sẽ hiểu dưỡng chất này là cái gì, là saturated fats. Because the previous sentence we mentioned saturated fats, right? So here nutrients, this kind of nutrients means saturated fats. Okay. Okay. It's next time. Những tỷ trọng thì là and are. Okay. The proportion is plural, so are. Okay. Better. Then at breakfast. Dùng một cấu trúc này hoài nó sẽ không tốt lắm. If you use the same structure like this, maybe try to vary the structure, tìm cách biến thiên biến đổi cấu trúc đi. Mình có thể là mình so sánh cái sự khác nhau này, 21, 16 nó cách nhau 5% thôi chẳng hạn. Với cái breakfast nó nhỏ hơn chẳng hạn. We can try to vary the structure like this. 21%, it's 5% more than 16, for example. Are 5%. Mình dùng cái dấu phần trăm hay là cái chữ percent đều được nha. We can use percentage symbol or percent. It's okay. 5% that more than at breakfast. And you do not need to repeat, then you do not need to declare or say numbers at all. Mình không cần phải nêu ra mấy cái con số liệu này nữa đâu, chỉ cần nói sự khác biệt của chúng thôi. You do not need to mention numbers again, you need to compare them only. So that's why I put that 5% here only. Thêm những cái từ nối đi. You need more linking words. Okay. And then lastly, added sugar intake, it's the greatest. Add snacks. Ở những cái snacks. Okay. Well. Khi mà em nêu có một hạng mục thôi, ở cái snack thôi, mà một con số đâu cần respectively làm gì người ta cũng hiểu là con số đó nằm trong cái snack thôi. When you only have one category that is snacks, added sugar in snacks, and one number only, you do not need respectively at all. In contrast, ngược lại này, một sự tương phản. This is a way to compare, một sự so sánh. This is a contrast comparison. It is eaten least at, nó được ăn ít nhất hả? Eaten nó hơi bị kém sang. It's like, eaten is a bit like, I wouldn't use that word. It is consumed least. Nó được tiêu thụ ít nhất. It's consumed least at breakfast. 16%. Nhiều nhất và ít nhất. Okay. The biggest, the smallest. Okay. At dinner, it is at cái chữ ít này nó refer cho cái gì? Cho cái added sugar. It here refer to the word added sugar because in this paragraph, it's the only thing you talk about, the only category of nutrient you talk about. Trong cái đoạn này, đây là cái added sugar, nó là cái hạng mục mà chất dinh dưỡng duy nhất mình nói đến. Tại bên trên này nói về sodium với saturated fat rồi. Bên đây là chỉ có nói về added sugar thôi. It is at 23%. Mà là có một cái mức độ tiêu thụ tương đối thấp nếu được so sánh với những cái dưỡng chất khác.
Có một cách so sánh. If it's relatively low, it's a way to compare. Okay. Mình có thể so sánh theo kiểu mà trong cùng một cái pie chart này, cái này nó gấp đôi cái kia chẳng hạn. You can mention like, you can compare like in the same pie chart, this one is double this one, for example. You can do that as well. Or you can compare between different pie charts. Có thể là cross compare, có thể là so sánh chéo theo kiểu mà giữa các pie chart với nhau cũng được. Okay, but this one sounds okay. It looks okay. 184, see? 184 từ. How long did it take you to write this essay, Mr. Vũ? Bài này em làm học 1 tiếng, nhưng mà em sửa là chắc phải 3 ngày. 3 ngày? Dạ, 3 ngày. Okay, 3 days. Oh, it's fine. Okay, at first, it takes a lot of time, but slowly it gets better. Yeah. Từ từ nó mới tốt ổn hơn thôi. Lúc đầu lúc nào chả nhiều, chả tốn lâu dài, chả tốn lâu. Từ từ nó bóp lại. Alright, and then Mr. Tung. Em bổ sung một xíu. What is that? Cho em hỏi cái này được không ạ? Yes. Cái chỗ the highest đồ này nọ, đồ largest đồ này nọ. Tại vì em thường thấy ví dụ mình so sánh trong cùng một cái chart đó, thì thường người ta sẽ không có ý là cùng một cái hạng mục đó, thì mình sẽ không dùng the. Còn nếu mà em so sánh giữa sodium với lại saturated fat, em sẽ dùng the. Cái đó là em No, you just have to follow. You just have to follow the rules. You have to. Everyone like, okay, this is superlative adjective. You must have the. Tính từ so sánh nhất chắc chắn theo luật là phải có the thôi. Okay. But you know why this one there's no the? Biết tại sao này không có the không chỉnh không? Tại vì cái này là một trạng từ, nó bổ nghĩa cho cái động từ to consume, cái cách mà nó consume. This is an adverb that give information about the verb consumed. But while this one is a superlative adjective, they're different. Chúng nó khác nhau, cho nên là mình mới phải coi cái công dụng của nó khác nhau thì mình mới sửa được hay không. Dạ em hiểu rồi thầy. Dạ, em hiểu rồi. Cảm ơn. Okay, welcome. Nào, the file charts. Để đó cho thông tin về. All the meals. Tại sao chỗ này là viết hoa? Why is capitalized here? Ẩu nè. Mỗi lần ẩu gì thì trừ 0.25 đi. Không đùa đâu nha. Sometimes like that. Sometimes every single tiny mistake like that, if you get 0.25 point reduction, your whole essay is going to be like. So be careful. It is not good for your health if you think too much. Your health nè đó, bắt đầu cá nhân hơn rồi nè. Sức khỏe của bạn. It's starting to get personal if you write your health, because this is a writing test one. Remember, you have to write in a way that it sounds less personal and more formal. Phải viết trịnh trọng hơn và ít cá nhân hơn, chứ đừng có dùng là sức khỏe của bạn. Cá nhân quá còn gì nữa. It's not good for health là được rồi. It's good for health. All of the meals are not good for health if eaten too much. Eaten too much chúng ta thay bằng gì? How can we change eaten too much? If consume excessively, ăn một cách quá mức, excessive. If you consume excessively. Chỗ đó mình dùng taken được không? Yeah. Well, taken. You say taken when you are drinking like medicine. You know, when you consume medicine,
but this is food. You have to say consumed, I think, or ingest. Yeah. Ăn vào, ingest, or consumed. This không có gì taken. We don't use taken for food, I think. No, we don't. Respectively. Này giống kiểu liệt kê ra chứ không phải câu này câu kia nối nhau đâu. This is like you declaring things. This is not like a sentence structure, you know. And this one you should put it here. Cái câu này nó để đây nè. Because 3 types of nutrients is here. You know. So if you write it here, it's linked, it's related. Nếu mình để nó ở đây thì nó sẽ related cho cái câu trước đó. It's related to the 3 types of nutrients here, you see. So move it here, I think is a better idea. Có tên gọi là. Có tên gọi là. Nên coi lại mấy cái video này sửa bài nha mọi người, cho kỹ nha. You need to rewatch these correction of writing videos, okay? Very carefully. Những tỷ trọng trung bình thì đúng không? Because I think there are many proportions, many percentages. Are these things capitalized? Sao nó viết hoa vậy ta? Oh, all of them are capitalized, okay. And added sugar. Ẩu nè. You're not being careful enough. Alright. It can be seen that tôi nhìn thấy được rằng. Okay. Cái này nó viết hoa, cái này có phải viết hoa nha. This is capitalized, this one has been capitalized well. Ẩu quá. Sự tiêu thụ của hai cái này, cái chữ sự tiêu thụ này mới là quan trọng nhất nè. The whole thing, the consumption of this one, the word the consumption is the most important and it is singular, so that's why it is very good. Cái đống này thì cái the consumption này mới là cái từ chính của nó. Sự tiêu thụ của sodium và saturated fats thì cái chữ này mới là quan trọng nhất và nó là số ít, cho nên là chia là is. It's mostly in the evening with high percentages. In the evening, you mean dinner? Yes. Because you can have snacks any time of the day. So if you say in the evening, it can be confusing. Snacks nó cũng ăn bất kỳ lúc nào trong ngày được mà, cho nên là em ghi evening như vậy nó sẽ có thể gây hiểu lầm, gây confusion, gây ra sự rối. I think. Be careful, this is a logic problem, this is a logic loophole. Đây là một cái lỗ hổng. This is a loophole. Lỗ hổng về logic ở đây của em. Mostly just say dinner with high percentages. Just use the word dinner, okay? Pressing the wrong button. Added sugar again. Tại sao phải chết một lần nữa đây ta? Okay. You want to mention that these things is something that occur once again. Em muốn nhắc là cái này là một điều mà nó diễn ra lần nữa. Okay. So maybe try to write at beginning. Similarly, cũng giống như thế. Thì nó sẽ là lần nữa y chang vậy, là giống như thế còn gì nữa. If it's happened the same thing again, it's similarly, of course.
A large proportion of snacks. Okay. What in general are the meals? Cái gì thế này? Excuse me. What is that? I don't understand this. Kiểu như là em nói về giới trẻ ấy, thì trong bữa ăn của họ thì Task one, có nên nêu lời khuyên không? Có nên nêu ra cái giải thích tại sao như vậy không? Should you give advice? Should you provide like explanation for why the way they are? No, you should not. You should not do that. And remember, this is 196 already. 196 chữ rồi đó. You do not have enough time to write task 2 if you write too long the task 1. Task 1 viết quá nhiều, sẽ không có thời gian viết task 2 nha. Cẩn thận. Okay. Looking at the 3 pie chart, I think. Nhìn vào ba cái biểu đồ bánh chỉ ra về. Wrong grammar. Looking at the 3 pie chart shows about what? Cái câu này nó chẳng để làm gì cả. This sentence does not serve any function. Nhìn vào ba cái biểu đồ bánh chỉ ra về tỷ lệ phần trăm trung bình của những dưỡng chất. Sai ngữ pháp nè, nhưng mà cái câu này cũng chẳng để làm gì, vô thưởng vô phạt. Has nothing to do with comparison or whatever. Kiểu dẫn câu. Cái câu này không quan trọng, nó không có phục vụ một mục đích để so sánh hay làm gì cả. Dẫn câu là dùng trong task 2 đi, ok, fine. Nhưng mà trong task 1 như này, thực sự là tập trung vào so sánh đi, nó ổn hơn. I think in task 1 you should focus on comparing. You do not need a sentence that does not serve any function. So about sodium. Về cái sodium thì sao? Khi mà một cái cụm gì đó nó bắt đầu một cái giới từ như thế này, nó không được sử dụng như một chủ ngữ nha. So when something starts with a preposition like this, it cannot be used as a subject. Be careful with that. About sodium. Hơi thất vọng. I'm a bit disappointed. Em liệt kê số liệu không so sánh gì đó. You're listing the numbers out, but you did not compare at all. Ví dụ giờ 40% đi, cách 10 hay 29% là 14% đúng không? Thì mình đưa ra cái con số phần trăm đó sự so sánh chẳng hạn. If it's 43 minus 29 is 14% difference, you see? You can mention that. Có một sự khác biệt, có một sự khác biệt. 19%, there's a difference of 19% between dinner and lunch. Sorry, there's a 19% difference, sorry. There's a 19% difference. Có một cái sự khác biệt 19% giữa dinner and lunch. The second is about saturated fats. Cái thứ nhì là về saturated fats. Okay. It has, nó có 37%. Cái chữ có dịch ra làm sao Tùng? There is, there are nhớ không? When something exists, you say there is, there are, not it has. Careful. Em thường chỉ dùng cho hoạt động nên là kiểu con số liệu thì chú ý, học không chú ý vậy đó.
Pay attention to what you are doing. It has no, there is, there are. Okay, and then this one, it's like 11% difference. Or basically 37, calculator. So 37 divided by 26, how much is that? It's nearly 1.5%, right? 1.5 times 37 chia cho 26 nó gần 1.42, gần 1.5 gì đó. So you can say that the second is about saturated fats. Và có thể nói là dinner nó chứa gấp rưỡi số lượng saturated fat so với cái lunch chẳng hạn. You can say that dinner contains 1.5 times more saturated fats than lunch. As dinner contains 1.5 times more than lunch. Khi mà bữa ăn tối chứa 1.5 lần nhiều hơn là bữa ăn trưa. Tại vì anh em biết là saturated fat rồi. We know that we talked about saturated fats already. So as dinner contains 1.5 times more than lunch, we do not need to repeat the word saturated fat here. Mình không cần lặp lại cái từ saturated fat nằm ở cái chỗ đằng sau 1.5 lần này nữa. Tại câu này nó đã có cái này rồi. Ok, thật sự hết luôn. From the two pie charts. Câu này là một cái câu không có để làm cái gì cả, tại vì nó không phục vụ mối yêu cầu task 1, đó là nhìn thấy cái gì thì nêu cái đó thôi, chứ không có cần phải nói là ăn tối thì rất harmful for health. Nó có cho cái điều này ở trong bài task 1 không? Không hề. Cho nên viết là thừa mứa, không phục vụ đúng cái nhu cầu của task 1 nó yêu cầu. For task 1, you only need to show them what is written in the essay title, not what you assume. Or you do not need to explain or give your opinions. You do not do that, okay? In task 1. Không có opinion, không có giải thích, không có gì ở trong task 1 ấy. Thì thấy cái gì thì cái đó thôi. Okay. So, this sentence, the final chart show about cái biểu đồ cuối cùng. Thì cái này là shows. The final chart is only one chart, so shows. To show something, not show about nha, không có show about nha. Dịch tiếng Việt ra chỉ ra về cái gì đó là show about phải không? Trời ơi, show something thôi. The final chart shows added sugar. Like it has thế này. Yeah. And there is không ai được. When you mention a number like this, well, you can write is or are, it's fine. Khi mình nêu ra là có một cái con số phần trăm này như thế này thì mình có thể dùng there is, there are đều được hết. Cái đầu cuối cùng chỉ ra được cái added sugar và có 42% ở trong snacks. Mà rất nguy hiểm đối với trẻ nhỏ, cái khúc này không cần thiết. This is not necessary. Em thấy theo kiểu cái đề thì kiểu không tốt cho sức khỏe lắm. No. Đẩy mà không. This is not a task 2. Tập trung vào yêu cầu đề nó muốn cái gì, chứ không phải là em cứ nghĩ là đề nó muốn này. Rồi chết rồi. Focus on what the task want you to do. Do not provide information that is not relevant. Không cung cấp thông tin mà nó không liên quan yêu cầu đề nhé. Đừng có theo cái kiểu của văn học Việt Nam nhé. Đừng có tưởng viết càng nhiều là tốt nha. No. You should not just write a lot and you think it's gonna help your grades. No. It's bad. Cái kiểu văn học này nó khác với là văn học Việt Nam lắm luôn á.
This is different from the Vietnamese literature. Careful. Và có một con số khổng lồ. Maybe there's a massive percentage of 42% is snacks. Và có một cái con số khổng lồ 42% ở trong snack đi. Thì nhưng mà nó vẫn chưa có so sánh với những cái phần khác. Compare with the others. Tùm lum luôn á. To complete the three graph. Viết ra chữ nha. Cái số 3 này. Just write in words the three graphs. Không có bên trên gì hết đó. Cái chỗ này là cái bài làm. Ở bên trên bên dưới nó không có ý nghĩa gì hết đó. Ở đây đó. Remember that this is your essay. Above or below here doesn't mean anything. The three. Cho order vẫn nói rồi, không có chịu coi video gì hết, làm sai tùm lum hết á. I told you to watch the video, you didn't. We do not need to write conclusion for task 1, but you need an overall. Task 1 cần cái phần nhìn chung, nhưng mà không có cần phải ghi kết bài. Viết lại. The diagrams illustrate. Okay, Phúc, your turn now. Okay. Khoảng trống đâu Phúc? Where's the space in here? The average proportion of 3 top nutrients in typical meals. Bao là những chất ở những bữa ăn thì cụ thể. Which can be very harmful to health if consumed too much. Dấu cách ra, trời ơi. Mấy cái này em mà đi thi máy á, không có trốn được đâu nha. Đi thi viết còn có thể chăm trước được, tại vì chữ xấu hay là cái gì đó. Mặc dù biết thi máy nó rất là dễ dàng cho mình, nhưng mà nó sẽ bị ảnh hưởng cái vụ này nếu mà em không có kỹ cái chỗ chấm phẩy cách ra các thứ cú pháp. When you take the IELTS test computer based, you have to be more careful, even more careful than the paper based, because they will see all the careless mistake that you do. You cannot say that, oh, my writing is bad, that's why I write like this. No. This is computer based, it's different. The three types consist of sodium, saturated fat, and sugar. Okay. Nhớ cái dấu phẩy này không? So this comma, when you mention 3 things or 4 things, then remember this one: A, B, C, and D. You need this comma, okay? Between the last thing and the thing before the last thing. Trước cái cuối cùng và cái kế chót nó phải có dấu phẩy này. Bất kỳ mình nêu ra một cái ví dụ màu nào cũng như vậy. In any case, when you mention examples, you need this one. Remember the structure. Okay, in general. Consumption level of saturated fat and sugars. Mức độ tiêu thụ của cái đống này ở dinner, thì cái mức độ tiêu thụ là cái từ gốc. The whole thing here, the main word is the consumption level, which is singular, so it. So this one you have to use is higher than in other meals. Although added sugar is taken most in snacks. We don't say we take
nutrients, we say we consume nutrients, we absorb nutrients. Mình sẽ nói là mình hấp thụ dưỡng chất hoặc là tiêu thụ dưỡng chất, chứ không ai nói là taken dưỡng chất. It's, or you can say it's seen, được nhìn thấy nhiều nhất. It's seen most in snacks. I think seen more in snacks. Nhìn thấy nhiều hơn trong những cái snack thì đúng không? It's seen more in snacks than other meals, so với những bữa ăn khác. Average percentage of sodium. Dinner contains the most sodium. Đây không phải cách nha, Văn nói nha. Văn nói và cái này là Văn viết nó khác nha. This is written language. It's different from spoken language. Be careful. Dinner contains the most sodium, comma, at 43%. Bữa tối chứa đựng nhiều sodium nhất, phẩy, ở 43%, phẩy. Và bữa trưa chứa đựng cái mức độ cao thứ nhì, the second highest. If you don't want to repeat the same structure, you can say which is 25%, 29% sodium. Không muốn lặp lại cấu trúc mà cứ phẩy xong rồi nêu số liệu như vậy thì có thể dùng mệnh đề quan hệ ở đây. I use a relative clause here to give information and to not repeat the same structure like here, you know. Which is 29% sodium. The second chart show the percentage is of saturated fats in meals. Bằng chuyện ăn tối, 37% chất béo bão hòa được hấp thụ. Are you sure? By eating dinner. %, 37% of saturated fat is consumed. Okay, fine. Lunch contributes, nên có những cái từ nối các câu lại với nhau. Trời ơi, học bao nhiêu quên hết sạch rồi. You need linking words. Moreover, thêm vào đó. Lunch contributes to a consumption of 20. Bữa ăn trưa đóng góp vào một cái sự tiêu thụ 26% chất béo bão hòa. Ok, very good structure actually. Một cấu trúc rất là hay đó, actually good. Good structure. Được theo sau bởi cái snacks, followed by snacks with 21% and breakfast with, ok. Cái cấu trúc mà được theo sau bởi cái gì đó là của thầy nè. This is my way of writing, huh? Good. The last chart illustrates the proportion of added sugar. Hai câu này nó có liên quan nhau chặt chẽ nè. These two sentences are related because they all talk about added sugar. So try to link them together. Ráng sao kết nối hai câu này lại với nhau đi, tại vì ý nó có liên quan mà.
cái biểu đồ cuối cùng chỉ ra được cái tỷ trọng của đường mà được thêm vào, mà trong đó snacks chứa đựng nhiều nhất. In which snacks contain the most là được. Không cần nêu số đâu, you do not need to mention numbers again. Mà trong đó cái snack nó chứa đựng nhiều nhất. In which snacks contains the most. Dinner includes 23%, while lunch includes breakfast. Lập liệt kê số liệu thật sự là không tốt đâu nha. Mà mình nên so sánh các số liệu với nhau. You need to compare numbers, not just giving out like numbers, just writing out the numbers they gave you. No, it doesn't work that way. Anyway, so one sentence to give some numbers, compare with the others. Okay, fine. All along the diagram shows that every typical meal consumed in USA contain a percentage of at least 15% nutrient can be helped consume too much. Nhìn chung, thì sau khi mà cái phần nhìn chung đã có cái nhìn chung này rồi mà cần gì nữa mà nhìn chung. You have this in general, this overall part already. You do not need this part again. And this one is 153 already. 153 đó, nguyên cái đống này. Trừ cái khúc này ra. This is 153 already, except this one. This one sounds like a general, something that general one, yeah. Cái này nó nghe như là nhìn chung vậy đó. Nhìn chung tất cả thì những cái diagram chỉ ra rằng mỗi một cái bữa ăn điển hình được tiêu thụ nước Mỹ chứa tỷ lệ phần trăm của ít nhất 14% của những dưỡng chất mà có thể là gây hại sức khỏe nếu mà tiêu thụ quá nhiều. I think this part can be put here. Những biểu đồ cũng chỉ ra rằng the diagram also show that. Okay. Any question? No. Are you sure? You have to ask question. When you learn, you have to ask question. If you don't ask question, you don't learn anything. Học mong hỏi, không học được cái gì đâu, thiệt luôn á. Học thụ động quá đi. Nhìn học anh Vũ xem anh hỏi nhiều câu hỏi không? Look at Mr. Vũ. Learn from him. He asks a lot of questions and he learns. Alright, are you sure you don't have any question? Yes. Hello. Cái chỗ yes. Mà của Phúc á, cái for 43% nó có hai cái dấu phẩy. Here? Dạ, đúng rồi. Đó nguyên sao nó hai dấu phẩy kìa. Cái chỗ này là giống như một cái mệnh đề, một cái gì đó mà mình mở ra cho thông tin phụ thêm vậy đó. Thông tin phụ thêm. Yeah. This is like something you open up, so you provide an extra information. So 2 commas here. Cái câu đó em nghĩ nếu mà gọn hơn là chắc gom lại giống của em thì nó cần display shorter. Say again. You want to combine it like the way you do, huh? I think it's better to combine it like what Mr. Vũ did here. Mình nghĩ cái chỗ này là nên combine nó lại thành nguyên cục trong hai cái hạng mục trong hai con số, xong rồi tương xứng với mình, nó ổn hơn. It looks better if you compare, you give two categories and two numbers and then comma respectively, I think. So that's why I told you to rewatch the video, the whole thing, okay? Not just your part. Đó là do tại sao là cho các bạn coi video coi thật là cẩn thận thôi, tất cả các phần luôn, không chỉ coi về mỗi phần của các bạn thôi. Because you can learn a lot from your friends too. Học thêm từ học bạn nhé. Okay, any question? More question?
Thầy chỉ lại cái khúc so sánh không? Which one? Khúc so sánh đó này. Cái khúc của Tùng. And is about saturated fat. Here. Yeah. I don't want to do that because he can surely watch the video, both video, but he did not do that. I mean, he could have watched my video and then avoid a lot of mistakes, but he didn't do that. Thấy hậu quả chưa? Ngay tức khắc luôn á. So sánh với lại những bạn khác, các bạn thấy được rõ ràng. Any more question? Nếu mà muốn thêm so sánh vô bài của mình nếu mà muốn thêm so sánh vô bài của mình thì thêm sao thầy? Nếu mà so sánh hai số liệu với nhau. Look at this one. Nhìn bài của anh Vũ nè, anh so sánh hai số liệu nè. Bây giờ anh nêu ra dinner và lunch, xong mà nêu ra hai con số là 43 và 29. Trong văn học tiếng Anh thì đương nhiên là mình phải coi nó cái chữ là tương xứng phẩy respectively. Tại mình không thể nào coi như người ta sẽ hiểu là cái dinner nó tương xứng số 43 và cái lunch tương xứng số 29 được. Cái điều đó bắt buộc mình phải làm rõ nha. Mình phải ghi rõ ra là mang tính tương xứng respectively, phẩy respectively. Trong tiếng Anh nó vậy đó. It's in English, you have to make everything clear like that. You cannot assume that people will understand what you say, okay? Vietnamese is not a very logical language. That's why it affects your logic a lot. Thật sự cho tiếng Việt á, nó có rất nhiều cái nó vô lý, nó không hợp lý, cho nên các bạn bị dính cái vụ logic hơi bị nhiều nha. Vấn đề logic rất là nhiều luôn á. Alright, more question? Cái vấn đề logic đó thì em nghĩ là mọi người trong đây chỉ cần coi clip của thầy nhiều là mọi người sẽ tự biết là logic. Và mấy cái đó là nó khó đến, nhưng mà bởi vậy theo kinh nghiệm của Vũ là mọi người cứ xem cái logic của thầy thì cho là ok à. Tại vì thầy cũng khá là logic đó, nên mình cứ follow theo thôi, thì mình sẽ tự suy luận ra được thôi. Chứ cũng lúc đầu mình cũng không có logic lắm đâu, tại coi nhiều quá bây giờ nó trong câu trước câu sau rồi nó hợp lý hay không hợp lý là biết liền. There you go. So just keep watching my videos and then you will eventually learn the logic and improve your logic problem. You know, everything starts slowly, but eventually you get there. Any question? Yeah, not for me. Not for now. Đố quá 150 thì có sao? Remember, task 1 you have only 20 minutes and minimum 150. Don't write too much, but you have to write enough. Nhớ nha, task 1 chỉ có 20 phút thôi. Trong lúc đi thi, 150 từ tối thiểu. Và làm sao? Mình phải dành thời gian task 2 nữa, cho nên phải viết vừa đủ thôi, không có quá nhiều. Okay. So this is for this week. So this one will be what? Count 14, test 2, test 1. Writing task 1. Task 2, sorry. This will be for Sunday, okay? Next Sunday. So deadline, Sunday. Nhớ nha. The 20th of November. Oh, Vietnamese Teachers Day. Ngày nhà giáo Việt Nam à. I don't really care. You study. Ngày qua em định nói là hôm nay nè, cái bài tách 2 này em đang sửa đúng rồi. Em định nói mà em nói lộn qua cái lớp 39. Nghe là bài tách 2 này em làm rồi. Em đang sửa. Có gì gửi thầy sớm. Moment. Are you saying it for sure? Wait. Class 39, we're doing Cambridge 15. 15. Không, ý là ngày qua em lộn, em trong cái lớp 40, trong cái lớp 39 á, em lộn mà em đã làm bài tách 2 rồi, là em lộn qua lớp này nè. Oopsie. Okay. Do the right one, okay?
Không nên nói mà em lộn được nha, không nên nói em lộn được nha. Do the right exercise, don't confuse between the books 15, 14, okay? Alright. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.